À, chào tất cả mọi người các bạn nha. Bữa nay mình quay anh thợ anh cưa cây mít siêu cháy luôn nha các bạn. Cây mít này cháy dữ dằn luôn nè. Đó, cây mít Thái nha. Cây mít này tại qua cây người ta đó. Kêu luôn. Đó, cháy lên tới trên đọt luôn nha các bạn. Rất là nhiều nha. Cháy dữ lắm, họ ai ăn nha. Anh thợ chứ. Ở dưới này là cây ăn trái không, người ta không cho gớt xuống nghe bạn. Cưa cho bà hai với ông hai này nè. Đó. Anh thợ leo lên nha. Ồ. Đâu anh thợ leo lên tuốt trên nữa bạn. Lên trên đọt cắt trước luôn. Trời. Cây mít quá trái luôn rồi các bạn ơi. Ngon lắm mà sao ăn hết trơn. Phải bao rồi mới được, không bao rồi sao ăn hết. À. Ồ, anh thợ leo rất là cao nữa các bạn, lên tới trên rồi. Anh cắt trên đọt cắt trước. Thôi thở dữ à. Ta cắt tự dưới chia lên, ảnh lên trên nó cắt xuống. Mít gớt, trầu chút xíu nữa gớt. Đó, anh thợ trên đó. Đó quá lẹ luôn. Cái mít này cưa củi luôn nha các bạn. Đó, anh thắt dây an toàn lại để cưa mấy cái nấm đó nha. Luôn. Được về hết về bên đây luôn. Chưa đứt chưa. Wow, đầu anh bẻ luôn nè, giục xuống của anh luôn. Thợ leo xích xuống nghe các bạn. Thì hàng đoàn vô nó chưa kết thúc xuống. Dính rồi, bị cái da mà cái dài nha. Ủa, dính cái mít vô dây đây. Đó, anh vẽ cái mít anh dục xuống nè, đó cái mít đó các bạn. Anh lấy cái mít ra. Cái mít dính vô dây đai hút củi. Ơ, trai dừng đưa cái giỏ không nổi. Gớt rồi, gớt.
ở đó anh cưa luôn cái giò anh cưa. Mất nó rớt xuống dưới này nó cháy luôn. Đó sẵn tài ta đẻo mấy nhánh nhỏ đó luôn. Quá nhẹ luôn. Bây giờ anh thợ leo xuống nha các bạn, leo xuống hạ gốc luôn. Đó, cái mít trái rất là nhiều trái nha. Quất đó một khúc nữa đi. Quất đó một khúc để trúng cái chanh không? Ừ, đứng đó một khúc đi, khúc đó trên nó làm củi rồi, để khúc bự dưới này cho ổng xả đồ. Đó, anh thợ bắt đầu thắt dây toàn cưa đó một khúc nha. Đứng cao lên. Hết xăng hết rượu bạn ơi. Chưa đứt đâu. Sao kỳ vậy? Bụi quá, bụi quá bạn ơi. Rồi leo xuống cưa gốc luôn bạn ơi. Nó không được ngọt như mấy bữa trước nè. Trái quá trái luôn.
hơi số mạnh, cắt bên đây quá rồi, bên kia chưa nói. Đó, vừa cắt vừa chô luôn. Quá tuyệt vời.